Hello, chào anh em. Có bị ồn quá không nhỉ? Em có ồn quá không anh em? Nếu mà ồn quá thì để tôi bớt mic đi một tí. Ok đúng không? Không bị ồn đúng không? Ở dưới nhà tôi đang hát karaoke các thứ nên là nó hơi ồn. Ok. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một con game dòng game Assassin's Creed này đã rất là nổi tiếng ở bên bên cái nền tảng Ubisoft. Thì cái con game này thì đợt trước cái đợt mà nhà thờ Đức Bà ấy bị cháy thì bên Ubisoft thì cũng đã tặng cho game thủ của chúng ta một cái bản Assassin's Creed Uni để chúng ta tưởng nhớ về cái đền nhà thờ Đức Bà đấy. Đấy. Ok. Hôm nay thì chúng ta sẽ con này thì đã có Việt hóa rồi nên là chúng ta chiến thôi. Hello anh em, hello ông. Hello các Clay. Hello hello. Assassin's Creed khác không chơi mà chơi Uni. Game toàn phốt hình ảnh. Sự game free chơi thôi anh em. Con này free mà. Chứ đâu có biết phốt phủng gì của nó đâu. Ui, cái gì mà vào phát là đánh nhau chi chóe này. Cái này hình như là lần trước chơi rồi sao đi chứ. Từ. Cái này là như nào đấy? Đây, vừa vào đó đánh nhau chi chóe. What the fuck? À tôi nhớ rồi. Lần trước hình như là tôi đã chơi hình như là tôi đã chơi một đoạn rồi thì phải. Hình như là tôi đã chơi test một đoạn rồi thế sao ấy. Cái game này lấy bối cảnh ở Paris trong cuộc chiến tranh trăm năm giữa Pháp và Anh. Karaoke ở dưới nhà thôi anh em ạ. Làm nào để tạo game mới nhỉ? Thế how to chơi lại từ đâu? Cái gì đây? Oh play. Hello anh em, hello anh em. Này không chơi lại được từ đầu à? Khi nào live Stranded vậy?
Hôm nay có lẽ là chúng ta nên dừng Stranded lại một hôm thôi, chơi nhiều quá thì nó cũng hơi hơi mệt anh em ạ. Stranded thì có thể là ngày mai hoặc ngày kia chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại nhá. Chưa gì vào đã. Versailles, Versailles. Alo. Can't I go with you, Father? Ubisoft game nó xóa cái file đó đi. Và Ubisoft này. Đâu nhỉ? Đây, Ubisoft game launcher đây. Save game. Courage, my boy. You wait just here. Hình như được rồi đấy. Vừa vào tôi còn chưa hiểu chuyện gì xảy ra cả. Có khi là được rồi. Của Ubisoft ấy. Tôi trước giờ vẫn trung thành Steam thôi. Không ngờ là cái con này đợt trước tôi đã xóa đi một lần rồi, xong là bây giờ nó vẫn lưu được cái ấy. Save cloud à? Save game cloud. Save game đám mây. Ok. Vẫn còn. Không được. Không được. Đấy, vừa vào đã như này. Vẫn 0%. Chơi từ đầu chứ không thì tôi còn chả hiểu cái chuyện gì đang xảy ra đây này.
Chơi từ đầu thì mới hiểu được cái cốt truyện của nó chứ. Giang vào tự nhiên là đánh nhau chí chóe thế này thì xóa thêm cái này. 720 tôi xóa hết. Tôi xóa hết mà. Tôi xóa hết cái bên trong mà. Tôi xóa hết cả cái Uplay ID luôn. Arno, Can't I go with you, Father? courage, my boy. You wait just here. Thôi rồi, mình I will restart lại đi. return when this hand Restart ký ức. reaches the top. Cái này nó là cái ký ức. Forever. Not as long as all that. And when I get back, Khi we'll cha see the quay trở fire. lại thì ta đi xem pháo hoa. And Arno, no exploring. Hmm? Yes, Father. Anh bên game này dạy gái lắm. Về quê tránh dịch không có wifi xem stream. Ôi trời ơi, bật 3G này anh em. 4G, 3G bây giờ nó rẻ bèo ấy. Cha nào đây, nhìn như Chakanot này. Ái già, bạn gái. Ái già. Đi đâu đây? Hello anh em, hello. Ra hát một bài cho anh em nghe đi. Thôi mẹ tôi sợ dính mẹ nó ấy vào lại bản quyền. Another bit with that old spoon. Come on. Đấy, mẹ người yêu gọi kìa. Come on. Đâu rồi? Đâu rồi? Ai mẹ. Chạy mới cắm đầu vào chạy mẹ. Đấy, Quickly, quickly. đừng lại. Đâu chạy nhanh đi. Mẹ là con trai mà mẹ thua đơn gái chạy à? Bet you can't steal one. Cá là bạn không lên đâu. What the fuck? Sẽ ra xui mình ăn cắp, ăn trộm táo. What the hell? Thief! Put that back! Chặn tầm nhìn của những tên đuổi, bạn sẽ tạo ra một vị trí biết đến cuối cùng. Put that away now. Damn it! What the hell's going on? Do you know what the penalty is for stealing? Got you now. These are for His Royal Highness, not the likes of you. Kẻ thù đang nghi ngờ. Khi nó chuyển sang đỏ thì chúng sẽ giao tranh. Ok. Được rồi nha. Đến nói chuyện với cái đứa kia. À, ăn trộm mà. Mẹ. Xui con nhà người ta ăn trộm. You've got a bloody nerve. You! Drop that! Cái gì đây? No! I thought they were for everyone. Ờ. Thế lại bắt mình trộm lại. Thief! Put that back! Rồi. Put that away now. Got you now. Do you know what the penalty is for stealing? Con gì đây ông ơi? Damn it! Đây là dòng Assassin's Creed. These are for His Đây là Royal một trong những con Highness, game not the likes of you. của dòng Assassin's Creed rất là đình đám ở bên ở trên cái nền tảng Ubisoft. Anh men dạy gái. Khổ mẹ. Chào chú nhá. Thế bây giờ làm nào để vào được?
Đi vào đây. Vừa lấy thằng kia tự nhiên nó đứng ở đây, nó rất nhớ hiểu kiểu gì. Đây rồi, Through here. qua đây. Này, táo đây ăn đi. Bố tổ. Ý vào đây với em, vào đây. Did you see Bạn that có thể nhìn race vật we của họ just khi rolled nào over? nhìn thấy cái quả táo đó không? Ấy thời cười. I'm Arno, Elise. Tao là Ennis, I'm here with my tao đến đây father. cùng cha. Mama. Tao cũng thế, ông có việc He quan hasn't trọng với nhà always been vua. with the king. Mà chúng ta mới làm gì bây giờ? Im đi. Listen, Phần Assassin's Creed đáng chơi nhất là phần Black Flag. it was my fault. I'm the one who took Đó là the lỗi của apple. cháu. Cháu là người đã lấy quả táo. Let's see where they're going. Xem họ đang đi đâu. Có cái chuyện gì trong này đấy? Tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra. Cái gì mà ồn ào này? Ngài Franklin. Cha, Come here, girl. Now. Father? cha. Bố thằng này à? Ôi giời ơi. Sao lại chết mẹ rồi? Thôi vỡ mẹ luôn cả cái đồng hồ. Đừng có lấy của tao. Đau nhỉ. Honor. Ano, nhìn ta đây. Honor. Look at me. Cái đồng hồ của bố nó vừa nãy nó đưa cho đây này. Sắp ra phần Assassin's Creed mới rồi đấy. Tôi thì chưa chơi nhiều cái phần cái dòng Assassin's Creed này. Để cứ chơi thử 1-2 phần này xem là nếu thấy hay thì sau này mình thêm chơi. Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard! Calm down, Victor. I've only come for my watch. It's my watch. I want it fairly. Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world. This is France. You're a dead man. Step lightly there, you'll hurt yourself. Cái gì mà cục xúc thế? Sổ rồi. Tối. Cái đồng hồ kinh đã lớn như này rồi á? Just Tao had a cũng nice vừa trò chat chuyện with với anh your này brother. xong. You go. Gọi công Fetch an the về đây. marshals. Hold on a minute. Diable. Ây, chửi luôn má cái đái. Sorry. Chạy ra. Pardon, madam. Gentlemen, Trả lại đây. come to an understanding. Chào tao. Đi đấy. Chạy thế đeo nào được. Please excuse him. He's Chạy not thế asking. đeo nào được. Tránh ra, tránh đường. Nhờ tao. Ok. Chạy thế đéo nào được. Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch. Come over here and say that. No. Get back here. Sao bây giờ lại chạy rồi? Over there. Keeping up. Shall I hold break? Trở nên ẩn danh. Ai ôi. Nhưng mẹ bắn đau thế. Làm đéo tao. Làm đéo tao. Như nào?
đéo tao. Lũ nhóc con. Ổn rồi. Chạy thoát khỏi hai anh em thôi, đừng để bị bắt. Ok rồi. Giờ thì đến cái dinh sự thự của thằng De La Serre. Ông phải chờ lén lút, cứ backstab nó. Có nhiệm vụ phụ ở đây, phải làm nhiệm vụ, phải làm mới hoàn thành được 100%. Đây, đến cái dinh thự kìa. Tránh ra coi. Ở đây trên này cái map kia nhìn có vẻ khá là vô dụng này. Mẹ. Ui mẹ nhảy thích nhá. Xin lỗi anh. Tránh ra. Tránh ra. Nhân danh chúa, cậu đi đâu nãy giờ vậy? Ta tóm được mày rồi, thằng khỉ nó méo là mẹ nó vẫn bắt được mình. Just a little misunderstanding. Nothing. Your master's harboring a Hello, anh. criminal. In broad daylight, he broke into my home and stole Cả hai my có sinh watch. tồn stranded không? Indeed. Hôm nay chắc là sắp Nautica thôi. Sort what out, Olivier? A most serious Một lời chuộc accusation tội chứ nghiêm against trọng your dành cho walls, con nuôi của ngài đó. He robbed me. Nó đã ăn cắp của tôi. Chính xác là nó đã ăn cắp gì thế? Wait for me in my library. Vào trong, đợi ta trong thư viện. Lại con chim mở map. À, Don't give me that look. Victor cheats when he Victor plays là fair. chùm cuối bận chứ bẩn cho. Arno? Who are you talking Con đang to? nói chuyện với ai đấy? No one, monsieur. Không ai ạ. Con nói chuyện với bạn gái con, nhéo mẹ cha. Calling the Marshalsea. À đâu, không phải, ông này không phải cha nó. Je vous remercie, monsieur. What is this? Đây là thứ mấy? 6 à 27. Seventh. Perhaps a new hobby might be Con nên tìm một cái sở thích khác mà nó có lợi hơn đi. Cards affords many opportunities for fresh air and exercise. We'll talk Người about ta this nói later. chuyện này sau, ta có phải đi. Ta sẽ đón Alice trước khi ta đến đó. Elise, Alice đang ở đây á? Ui giời mẹ, gái. She returns to Paris. Thấy gái phát mẹ chố hết cả mắt lên. occupied? One of you running amok is quite enough. Remain here and see if Olivier has any chores for you. Sure he does. What was that? Có nói gì cơ? Give my regards to Elise. Gửi lời chào con đến Alice nhé. Đúng là cái thằng. Rồi. Tiếp tục. Cái gì ở dưới đây này? Chào anh. Hội nghị đẳng cấp Thrown out onto the street. chưa bị đá ra à? Would love that, wouldn't you? Chắc mà ông thích điều đấy lắm. Olivier, if I weren't here, Nếu tôi không ở đây thì ai sẽ làm việc cho ông? Horses need brushing, boy. Get to it. Đi trải lông ngựa đi. certainement, monsieur.
Alo alo 123 cái gì á? Thì mẹ đi trải lông ngựa thật à? Cái ông mẹ cu ly thế nhỉ? Đi đệ. Sire de la Serre, wait! Đợi đã. Lạy chúa quyền năng. Dieu, nom de Dieu. Some trouble, mon ami. Có cái gì rắc rối à? A letter. Đưa một cái lá thư cho cái ngài De La. That letter won't reach Monsieur de la Lá Serre. thư đó thì không đến chỗ ngài đó. Ở đâu? Give it here. Đưa nó đây, người ta sẽ đuổi theo. It's very important. Yes, I heard you the first time. Tao sẽ đưa nó cho ngài ấy. Mẹ thằng này nó không tin mình. Monsieur de la Serre! Stop! Bad luck, lad. Make way, You'll have make to go way! round. Rồi mẹ chạy bộ cái này éo biết là có ấy được không? Damn it, slow down! Này thì bao giờ mới đuổi được nó? Đây rồi. Mày đứng lại cho tao. Alo alo, mic có rè không? What the hell? Monsieur de la Serre! Please excuse Xin lỗi, nhầm xe ngựa. I need is a bird's eye view. Mình cần một chỗ cao để quan sát. Chỗ kia cao kìa, lên luôn. Cái chỗ kia cao kìa. Cái đéo mẹ cao thế. Cho mẹ leo như khỉ vậy. Đây, lên trên này. Nhìn được hết luôn nè. Mic rè à anh em? Đây rồi, thấy rồi. Địa điểm dịch chuyển nhanh mới đã được mở khóa. Đây rồi, thấy rồi này. Ai dồi. Đấy. Đâu rồi, đâu rồi? Đây đi. Game vô lý, sao lại vô lý? Cốt truyện game này là có một văn minh trước thời con người rất hiện đại. Văn minh đó lấy món vũ khí xịn. Bọn tương lai muốn tìm nên giả lập về quá khứ để tìm tung tích. What the fuck, bố đời vậy?
Hey. Phải đi vào trong cái gallery. Làm sao để vào được nhỉ? Chào anh. Anh có thấy ấy đâu không? Để xác định vị trí lính gác xung quanh. Hướng V. Không có nha. Không có nha. Cất vũ khí đi, không có thấy thì nó lại gô cổ mẹ mình luôn. Mẹ, vãi cả chiêu búa đời vậy. Các bác đang hát nên không lo nhạc bị bản quyền. Chả biết được đâu. Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 5, ngày quốc tế lao động. Vì vậy anh đề nghị em Giai nên chơi tiếp chuồng lợn của xây chuồng lợn. Đây có một thằng lính này. Xuống được dưới cái đúng không? Where the devil are they? Đây rồi. Une guerre dispendieuse mais honorable en a été la cause. L'augmentation des impôts en a été la suite nécessaire et a conduit Gì? Mấy thằng trai ý kiến gì? Tao đang bận việc đại sự thì mẹ... Ây à, thằng nào vừa đấm tao? Đây rồi. Bọn chúng chắc chắn là bám mình theo từ biệt thự. Tôi nhớ là có cái quả táo vàng ấy ngưng động thời gian như đúng rồi. What the fuck? Game này lát có hoạt động gia nhập hội sát thủ nhìn bao ngầu. Đi sang cánh gà. Méo gì mà leo tường như thạch sùng. Ông mẹ assassin mà này, sát thủ mà. Chơi Hollow Knight đi ông. Chơi một game liên tục cũng chán. Hollow Knight tôi vừa mua hôm qua xong ấy, mà chưa tải. What the devil was that about? Ai em thanh niên. Trời. Nhờn với tao mày. Nào, chúng ta không giải quyết mà không dùng đến bạo lực được chứ? Tôi cho là không được rồi nhỉ.
nhờn với tao á. Nhờn. Hay à? Easy, big fella. Ish. Nhờn. No, Richard. Nhờn với tao. Ready for a beating? Nhờn với tao á. Nhờn. Not your day. Bữa này yếu sinh lý thế. Mở cửa ra. Thôi xong rồi. Your health. Chào nhá. Tao đi đây. What are you doing there? Running. Chạy chứ không đéo gì. Vãi cả Việt hóa. Lính gác cái đồng phục màu xanh là cảnh sát. Nếu bạn tấn công hay giết bất kỳ ai trong tầm nhìn của họ thì họ sẽ tấn công bạn. He's getting away. Thôi. Ai dồi, nó bắn mình à. Mẹ, cảnh sát giết người. Stop. Get it over with. You're no sprinter. Cảnh sát giết người. Can't shake me. Chào nhá. Mẹ vào nhà hai vợ chồng này đang làm video gì đây? Rồi, đi ra ngoài đi. I'm getting Okay, back that- in there now. Catch them back at home, I suppose. Bữa nay thì chuột dạy cách làm sát thủ. Mẹ, tôi dạy làm thạch sùng. Game giả lập thạch sùng thôi mà. Cái gì đấy? Nó vừa hướng dẫn cái gì đấy? Trên này cao quá nhỉ? Đây mà không mở được map à? Người ta đang chim chuột mà vào phá. Vô tình thôi. Nhảy xuống được không? Ui mẹ. Nhảy thêm một đéo sao. Thế mà đéo sao. Ui nhảy. Gì đau thế? Sang bên kia à? Sang bên kia điểm chấm than này kìa. Thế không quen lại đưa ấy cho ông kia à? Đưa thư cho ông kia à? Cái đó nào nhỉ? Il doit chercher à impressionner. Il se passe clairement quelque chose. Mấy thằng là NPC nó cứ đù cái đéo gì. Đây là cái gì đây? À quoi rime tout ce raffut? Chào các anh. Nhấn M để bật map, tôi bấm M không được. Nào nhỉ? Có hình con stream mới được mở map á. Bây giờ ra cái chỗ chấm than kia đi. Hôm qua Ubisoft mới ra trailer phần mới của Assassin. Mấy con phần mới đắt vãi ở đái, toàn mấy củ một. Đợi nó ra phần mới tao mua phần cũ. Ý kiến hay vãi đái. Ở đây 90 mét đây này. Elle est si fière de son cadet. Nhảy như chim. Thời La Mã hay sao đó, nhìn xịn sò hẳn.
Bật setting lên coi control xem bật map nút nào. Nhỉ. Tùy chỉnh điều khiển. Con này chơi được tay cầm không nhỉ? Tôi quên mất. Bản đồ là tab. Nhảy nút nào đấy? Ở đây. Múa. B này, cất vũ khí. Chơi mẹ nó bàn phím cho nó nhanh. Đú vãi đái. Chào chị. Tránh ra chị ơi. Ở đây, đưa. Ăn táp. Bonsoir, Olivier. Has Monsieur Ngài de la Serre. Ah, well. I suppose I'll Tôi just cho pass rằng the tranh time thủ thời please. gian đó thì chơi với Alice đây. Don't Mẹ get thằng, your hopes đúng là up cái just thằng yet. dạy gái. Mademoiselle is at a private soiree in her honor at the palace. A party? Buổi dã I hội ư? wasn't invited. No, there were Không mời tôi à? horses. Mẹ bác I'm sure cười. she just misplaced my invitation. I'll find my own way in. Khốn nạn rồi. Đau ở đây này. Đấy. How late is late? Perhaps an hour, perhaps 1 three. giờ. Cũng có thể là Perhaps not 3. at all. Có thể I do đứng not phải. question the comings and goings of my betters. Dù sao thì tao cũng chả quan tâm lắm. I'll just wait here then. Chắc tao phải đợi đây rồi. Đến phòng của De la Serre. De la Serre. Juste pour les hommes également. Il est comme toi. Đến văn phòng của thằng cha kia. I could just slip it under the door. He'd see it the instant he returned. Này, thư ở đây. Này, thư này. Đấy. There. Giao Safe tận and tay. sound, Chỉ trễ có tí xíu. only slightly delayed. And now, to the Đến palace. cung điện thôi. Một cái thằng mẹ. Dại I gái. can sneak through a sewer Tệ in hơn these ăn mày. threads, much less a ball. Here, mon ami. Let me take care of that. Thank you, young man. Vãi cả đưa đây tôi làm cho. Mẹ thích nó cuỗ mẹ luôn bộ quần áo rồi. Sao? Thế là đẹp trai ngay. Này đi tán gái tốt rồi. Trời ơi. Hợp lý chưa? Maximilien Robespierre. No guest. Arno. Alo, hiệp sĩ của Chevalier Teleme. du Telem. Telem. Invitation, s'il vous plaît. Giấy mời đâu? Giấy mời ư? Dĩ nhiên là có rồi, nhưng mà trên đường đến No thì invitation, no không có giấy mời thì không được vào, thì đi ra chỗ khác. Next, please. Người tiếp theo. Mẹ, chết tiệt thì nó đéo cho mình vào à? Charles Gabriel Siver. 2 guests.
Nè, cay nhỉ. Nếu mời mình, nếu có giấy mời. Để tao nhảy vào, đéo tao. Làm gì tao? Giúp mẹ vào lễ hội mà cầm kiếm này vả cho vỡ mồm à? Đến phòng của đột nhập cung điện. Có 2 thằng ở đây nha. Let's just put in a short appearance to be polite. I'm tired. As you say. Đéo đi. Quá dễ dàng. Một thằng ở đây nha. They're having a party. What's this party for anyway? Not sure. Căn trôn. Some kind of confirmation ceremony for the Delasair girl. I will keep the peace. Thôi. Thought you could sneak in. Tưởng lèn vào dễ thế à? Tìm Elite. Có thể làm thế nào để bắt nó? What's this party for anyway? Ấn V. Some kind of confirmation ceremony for the Delasair girl. Ấn Control. Đi qua đúng không? Làm đéo tao. Đây có thằng này. Đéo giết được nó nhỉ? Thằng lính ngu. Thế con mụ nào cười. Ui giời mẹ cười vô duyên vãi cả đái. Chào anh. Is it shift change yet? Thế mà đéo biết. Look at that one. Pretty sure his shoes cost more than my rent. Thế mà đéo biết. Đéo biết. She does not. She does. And to go with dogs fluttering around. Thế nào nhỉ? Bắn cái gì ấy? Ui pháo hoa. Đường nào nhỉ? Hello, Sneaksby. Hey, wait a minute.
No invitation, no Cái gì? Teo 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 teo. Third estate practically up in Assassin như này thì chết. having a party. Tao vẫn chưa hiểu cái cơ chế của con game này. Not sure. Some kind of confirmation ceremony for the Delasere Từ girl. từ. Đi đường đéo nào nhỉ? Rón rén nhẹ nhàng. Rón rén nhẹ nhàng. Yeah. Rón rén nhẹ. Backstab được nhưng mà không bị phát hiện. Là được. Backstab phím nào? Điều khiển. Thả bom, tương tác tấn công. Ngồi là control, chạy nhanh. Is it shift change yet? What a queer fella. You're no better than the... Lại đằng sau nó rồi ấn chuột trái. Thế sao lúc lấy tôi ấn không được nhỉ? Game gì đây? Đây là Assassin's Creed. Về nhà xây trồng thêm rau cho xong làm sát thủ. Khổ cái thân tôi. Third estate practically up in... They're having a party. What's this party for anyway? Not sure. Some kind of confirmation ceremony for the Delasere girl. Ra đây rồi, hiểu rồi, ấn E. Chuột trái đâu mà chuột trái. Chuột trái đâu mà chuột trái, ấn E. Đạn dược. Ok, hiểu. Đấy, nó phải như thế chứ. Phải có cách nào đấy chứ này. Rồi, ra đây với em. Ra đây với em. Ra đây. Ok nhá. Đấy. Thằng kia mù mắt rồi. Không, cái này người ta gọi là bí thuật. Mù gì? Bí thuật đây các bạn. Bí thuật. Bí thuật nhá. Is it shift change yet? Chào anh. Thế thì anh xong con mẹ anh rồi. Thế thì anh xong con mẹ anh rồi. Sờ soạn. 20 franc. She does not. Biết ở đâu mà tìm. Ui.
lên được, trên kia có gai. Chân lý cuộc đời khi bạn dạy gái hay auto là bạn là main. Không biết tìm con kia nào đâu. Mẹ dạy gái đỡ chịu được mẹ. Bỏ mẹ đi mà làm người. Vào chỗ nào nhỉ? Đạch. Lại chỗ cũ có cửa mà méo vào cứ thích leo trèo ơ thế á? Thế tưởng là yes. Lại chỗ này à? The Opera House. They're having a party. What's this party for, anyway? Not sure. Some kind of confirmation ceremony. What's going on? Thì như thế nào anh? Như thế nào anh? Đạch. Lú thật sự. Và cái game này chém cùi vãi đái. Mẹ giết thì mẹ ấy một phát chết luôn. Mà chém cùi vãi đái. Hello anh nhá. Hello anh nhá. Đây đạn dược. What the fuck? Is it shift change yet? Đổi ca chưa nhỉ? Ở đây ra đây em đổi ca cho anh ơi. Đây. Thôi nhá, đổi ca nhá. She does not. She does. Take off her wing and a bird cage in it. Little dog. Đường nào không có lính nhỉ? What the fuck? Allez-vous-en! Đạch. Mẹ. Third estate, practically up in arms. They're having a party. What's this party for, anyway? Not sure. Some kind of confirmation ceremony for the Dylan. Mùa. Chết mẹ rồi. Muối vào rồi, muối vào. Thế nha. Tiếp nốt thằng này. Is it shift change yet? She does not.
Cửa đâu nhỉ? Cửa kia đúng không? Đây. Cửa đây. You up there! Stop! Get down! Will you Cái let me gì? back in if I do? What? Certainly not! Well then, if it's Không all the phiền thì same tao to lại you, thích ở trên này I hơn. think I'll stay up here. Đi cưới con khác mẹ đi dạy cái vừa có lờ. Thành tiền thì chán lắm mẹ. Nhưng mà mẹ hồi bé nó đã mẹ xui đi lấy mẹ ăn trộm táo các thứ. Mẹ. Ủa, thằng vàng vàng là như nào? Thằng vàng là người của mình đúng không? Trong này chắc là không có lính đâu. Quite the turnout this evening. I can't remember the last time we were all together. Úi trời ơi. Alice đây hả? M'accorderiez-vous cette danse pour gentilhomme? À không phải. Đây Alice đây này. Merci. Messi. Úi giời. Xinh phết đây. Sure, the plebs would riot this afternoon. New taxes. And so I said to her, Marie, you call her Marie? Of course. I'm married. Did you get it? What do you expect? She's half Nào, tất cả tránh ra. Tránh ra. Mẹ, dỗi gì à? Ok. She always did love the chase. Đậu mẹ. Tại đéo mời tao đến thì thấy tao chạy đi. Thôi bỏ mẹ rồi. Đầu tự nhiên cao thêm 20 phân rồi. Anh dường như vừa tạo ra sự hỗn loạn nhỏ. What can I say? Ai xa. You were always a bad influence. Cũng được. You were Thế này worse. thì bảo sao. Ôi trời ơi. Thế này bảo sao mẹ không mẹ. Are you wearing one of my father's suits? Are you wearing a dress? Don't even start. I feel like a mummy wrapped up in this thing. Must be quite an occasion to get you so fancy. It's not like that. Ôi giời, Truth be told, it's a đôi lot trẻ of chim ceremony chuột. and pontification. Dull as dirt. Well, when you don't invite me to your parties, everyone suffers. I did try, but my father was adamant. Your father? Go. I'll distract them. Con này thì cũng dạy trai khổ. Complicated. I'll explain later, but for now, out the window. Oh, no. You're not turning this into a repeat of that apple orchard. Stop being such a baby. I'm sure there aren't any guard dogs this time. Chẳng có lũ chó cảnh. Đi. Ô cái thằng. Oh my. Now, was that the billiard room at all? Was it? Tôi muốn bắt một kiểu cô con nhìn thấy không? Bắt thế đéo là được tao. Bắt thế đéo là được tao. Sao nó rào hết gai này sao mà tao đi? Có lính nha. Could have been on party duty, but no. Waste of time. There's nobody out here. Có lính nha. Bỏ mẹ mình nhiều muối quá anh em ạ. Em đợi được tí.
Ok. Thằng kia đâu rồi? Không được giao chiến. Ai mà đi lại ra chỗ này chứ? Đúng rồi, không ai đi đâu. Đi ra chỗ khác đi anh ơi. Thì mà kêu ghê thế. Có tiền không? Nghèo thế. Didn't win that fight, did you? I've got you, outlaw! Stop the back! Mất cái nhiệm vụ ấy rồi, mất cái nhiệm vụ không giao chiến rồi. Mẹ quả đấy ngáo ngáo. Vặn cổ mà bọn này ôm bụng nhỉ? Tôi chả biết nữa. Ôm chim thì đúng hơn, nó đấm phát vào chim mà đau vậy cái đái. Thanh niên nào đang gật gờ kia. You all right, monsieur? Too much of the king's champagne? À. Monsieur? Sao này? Monsieur de la Serre? Monsieur de la Serre! Sao đây? Sivir, come away! Guards! Help! Murder! Rồi, nó vu oan rồi. Thôi, đấm luôn. He's killed Lord de la Serre. Rồi, bị vu oan rồi. Bố sư. Lâu đi, rất lâu đi. Tóc xoăn xoăn. No! It wasn't me! Damn me, I'm wielding the knife! Khổ Please! thân. Have mercy! Thanh niên này bị đánh ngất rồi. Dạy gái đấy mà. They're killing us! Oh God, have mercy! They're killing the prisoners in here! Ui giời. Mẹ nó lột hết quần áo ra này, chứ khổ thân. Ui giời, nó vứt. Where am I? Tao đang ở đâu đây? Địa ngục. Ôi sao mệt quá. Lại ngất tiếp. Ngất lên ngất xuống. Tỉnh thôi. Hả? Will no one deliver us?
What are you staring at, Mày pisspot? đang nhìn cái gì vậy? Map đây này. Hay ra. Hello? I must speak to someone. Tôi phải nói chuyện với ai đó. Bello parvis momentis magni casus intercedit. Thanh niên nào bị bắt kìa. Welcome to your new home. Thôi mẹ đi ngủ cho nó lành. Không thoát được rồi. Cái đồng hồ của cha là đi. Vẫn chạy. Thôi làm giấc. Mẹ thanh niên đáy bậy à? Where'd you come by this, pisspot? I'm in no mood for this. Đưa đây. Give it back. Rồi xong. Lại đấm nhau rồi. Take it back. If you think you can. Quanh nhau rồi. Thanh niên kia thì đang đáy bậy. Get the bastard! Stop wasting your time, pisspot. Pathetic. My grandmother eats harder than that. She's Belgian. Let's go. Nhờn. Nhờn này. Nhờn này. Nhờn này. Nhờn này. Nhờn này. Nhờn mấy tao á. Well struck, pisspot. Được đấy á. See if your defense is as good. Ai ủa. Nhờn. Nhờn này. Nhờn. So much effort for a No. broken antique. The only broken antique in here is cracking his idiot jaw. Say that again. I've nothing more to say, old man. Ai à? Get the bastard! Ai ra? Ai ra? Ai ra? Ai? Fight, fight, fight. Nhấn E để đỡ đòn hoàn hảo á. Khi sinh mệnh của kẻ thù. À, hiểu. Nhấp nháy màu vàng thì ấn E để đỡ đòn hoàn hảo. Nhờn với tao. Nhờn à? Tao biết đánh rồi nhá. Give me what's mine and go back to your crazy drawings, old man. Drawings. Hình vẽ. He's here. Everywhere. Scribbled like chicken scratches all over this cell. Where? Come here, you little pisspot. Get your hands off me. Look at the wall. What are you doing? Concentrate. Concentrate. Tập trung vào. What are they? Messages from the past. Tin nhắn từ quá khứ. I had myself thrown into after prisons Quận in mình Paris in search of gần hơn these. là tù ở Paris để tìm chúng. What's your name, boy? Tên mày là gì? Arno. Arno. Arno Victor Victor Dorian. Dorian. Dorian, tất nhiên rồi. Of course. Tao biết ông già cậu. Pierre Belec. I knew your father. Bully for you. Thế mà mẹ tự nhiên ra đánh nhau. Died at Versailles. What? 76. 76 năm. 77. Năm 76, năm 77, December, tháng 12. How did you? Your father was an assassin, Arno. Cha cậu là một sát Gave his thủ. life
Fight for the liberty Ông of ấy all dâng hiến mankind. cả đời vì sự tự do của nhân loại. You stick with me. Cậu sẽ sống đủ lâu để tham gia vào hội huynh đệ, để vinh danh là ký ức của cha cậu. Nghe này, tôi chắc là điều ông sùng bái cũng khá là thú vị đấy, nhưng tôi không quan tâm. Điều rồi rất là thằng dại gái. Làm thế nào mà cậu lên kế hoạch được khi ở trong này? Bố cái thằng dại gái. Bây giờ Again. Ow! Focus, piss paw. What the hell is going on out there? Citizens are restless. Keep an ear open. người dân đang náo loạn. Tránh ra cho xem. Cái gì đây? Ui rồi. Tiếng đại bác. Sometimes opportunity sounds a lot like cannon fire. Bảo vệ tù nhân. Follow my lead. Đi theo ta. Các mẹ giờ có cây ấy này. Quick, piss paw, before the guards come. Prison is up against the wall. On whose authority? I told you this was going to end badly. Silence! Stay back! Rồi, vào đây cưng. Prison is up against the wall. Stay back! You've been warned. Sao không giữ e được? Sao không giữ e được nhỉ? Ok. Nó giữ e mà không được nhỉ? Có cái key gì không? Có kiếm không? Ui mẹ, bắn đại bác, nó bắn đại bác, có thể nó dã vào. Keep them off me for a bit, piss paw. One of them stabs me, I'll haunt you to another grave. You're going nowhere. Như nào bạn anh là như nào? Như nào bạn trẻ ơi? Như nào hả bạn trẻ ơi? Anh đánh kinh lắm. Belek, is the door open? Not quite. We have a problem. Ai ủa? Lovely. Damn monkey! Get back here! Joke! You won't outrun the law! Get out of these bastards! À quên, bảo vệ ông kia. No need to rush the lion now. Get him. In your own time. Đây, ông kia chết mẹ rồi. Quên, phải bảo vệ ông kia mình lại trốn. Keep them off me for a bit, piss paw. One of them stabs me, I'll haunt you to Đây. another grave. Pick him off with a rifle. Đánh một này quá dễ. Thế thôi. Belek, is the door open? We have a problem. Too slow. Hay à? Lovely. Ơ kìa. Gì đây? Come on. Ơ kìa. Put that train into use. Game. Game vãi cả đài. Keep them off me for a bit, piss paw. Đéo hiểu kiểu gì luôn. I'll haunt you to another grave.
Vô Tiên Sư. Belek, is the door open? We have a problem. Lovely. Nhơn mấy bạn. Nhơn ạ. Nhơn. Này. Ai ôi. Nhơn với tao này. Ai ôi. Đỡ lấy. Nhận lấy. Hãy nhận lấy. Xong chưa ông ơi? Mở lâu thế. Ai ủa. Đi bỏ. Ok kìa. Nhanh lên nó bắn kìa. Ok. Ui dồi. Mẹ bọn này nó bắn đại bác. Bắn đi bọn ngu này. Bắn đi. Tao bảo mày bắn đi mà. Bắn đi. Bắn nữa đi. Bắn này. Ok đấy. Where now? Up. Brilliant. And how do we get down again? Lấy đồ cái này ông nghe. Trust me. Hello anh em. Đợi tao. Ông già này. I surrender. Thằng kia đang sợ quá. What are you waiting for, Pisspot? It's time to jump. What the fuck? Prison scrambled your brains, old man. Drink took care of that Nhảy a từ long trên này time xuống ago. cái đáy. Get up there! Rượu đã lo việc đấy từ đầu. That's impossible. Impossible? That's the purview of every assassin boy. If you can pluck your head out of your own arts, come find us. Make a great fit. Goodbye, Pisspot! You! Back away from the ledge! Phải đái thật cao này mà nhảy. Đừng bảo tôi giờ mới hết cái trailer nhá. Please? That's some welcome. One can't be too careful. But after what happened, Elise, haven't you done enough to repay my father's kindness? Elise, please. You can't believe I killed Monsieur de la Serre. Your father
He wasn't the man you thought he was. Neither of our fathers were. I know exactly who my father was, Arno. And I know who yours was. Rồi, nó lật mặt rồi. I suppose it was inevitable. Anh là You sát an thủ, assassin. em là I'm a Templar. Templar. You? Does that shock you? Làm anh sốc sao? My father always meant for me to follow in his footsteps. Now all I can do is avenge him. Trời ơi, mẹ tình nhân này bây giờ lại thành I had nothing kẻ to do thù with mẹ his death. rồi. You did. Rồi, No. No! By my life, I swear I didn't. Is that? A letter một lá intended thư được for gửi my vào ngày father ông bị who giết. was murdered. Anh đọc đi. Read it. Grandmaster de la Đại giáo chủ De La Serre, tôi biết được điều này qua những thông điệp của mình. Có một phe cánh trong hội của chúng ta đang âm mưu chống lại ngài. Tôi xin ngài hãy canh chừng cẩn thận đêm nay, đừng tin ai cả, hãy những người gọi chúng ta là bạn. Mong đức cha của sự thấu hiểu sẽ chỉ dẫn tới ngài. I found that on the floor of my father's room. Em tìm thấy nó dưới đất trong phòng của cha, cửa không đóng lại. I didn't know. Anh không biết, Neither did my cả cha em nữa. How could I have known? Làm sao anh biết được? Just go, Đi đi. please. Khổ mẹ. Tình nhân giờ mẹ hóa người dưng rồi, hóa kẻ thù mẹ rồi. Hết tố cáo. Đến khổ thanh niên, ai bảo dạy gái cho lắm nào, chui mẹ vào đấy. Đéo ở đấy có khi là có chuyện gì xảy ra đâu nhỉ. Đồ họa đẹp nhá, không hổ danh à. Rồi mẹ chán đời đi uống rượu. Nom nó có ra hệ thống gì không? Game gì đó? Assassin's Creed Unity anh em. Ai ra? The devil is this supposed to mean? Phần 2, ký ức 1. Cái cột này là như nào? Có đồ này. Ui, nhiều tiền vãi đái. Được của nó đấy. Cái gì đấy? Cửa hàng làm đầy mọi thứ. Bom khói, cái này là Cherry Bomb, toàn bộ đã đầy. Được rồi. Điên nó nhảy nhảy cái gì thế?
vous souhaite la bienvenue. Je t'en prie. Chào chúa. If you wish to join the cult of Baphomet, you must steal two Phải holy ăn cắp 2 chalices chén from the thánh Cathedral ở of Notre Dame nhà thờ and Notre bring them Dame to và me. đem về cho chúng ta. Cả lại bắt mình đi ăn cắp à? Thể loại gì vậy? Thể loại assassin anh em. Hành động lén lút. Mình có đường tắt đi không? Lên. Kiểu mẹ như nay mà neo được thì đúng là bá vãi lìn à. Cao thế. Chiến thánh đâu ở đây đâu. Cái gì đây? Một điểm nomad point. Sợ đéo chịu được. Đâu có đây đâu ta. Đứng thẳng lên coi. Tìm Holy Grail à. Festday Night. Trong này hả? Có đường vào không nhỉ? Khóa hết mẹ rồi. Không có đường vào. Đây.
Ui mẹ. Nghiêm ngặt này sao vào? Không có gì anh ơi, không có gì, không có gì. Em đi lạc đường thôi mà. Có hai thằng ở đây. Just you bloody try it, Caucus here. You're not authorized to go through this ride. You will stand and face me, dog! Caucus here. Hai thằng canh này sao lấy? You're not authorized to go through, Senator. Này nó bắn. Ai ủi, ai ủi. Thôi xong rồi. Run, run. Đây. Thôi, reload đi. Để cái này quay lại đây à? Cet homme passe sa vie sur Có chuông báo động. Từ thế thì mình phải đi sang bên kia đã. Xong mình kia tắt cái chuông báo động.
backstab bọn nó rồi phá chuông. Rồi, từ từ tôi đang tìm đường xuống đây này. Cái gì mà phải ồn ào. Lên. Có gai nó không cho lên. A-t-il perdu la raison? Nào nhỉ? À. Gonna skin you, rabbit! Can't get away, you bastard! Tới mình ở đâu đúng không? Tự nhiên có cái dòng dọc ở đây hay vậy. Kẻ thù sẽ vẫn nhớ mặt bạn sau khi giao danh chấm dứt. Game xàm vậy, nhìn xem là ăn cắp cũng kệ luôn. Đấy. Đứng dậy coi. You're no better than the thugs! Nhìn đồng đội chết à?
Đây, ra ngoài này. Rồi, thoát ra ngoài rồi. Bô tổ sư khỉ. Mỗi thế thôi mà rón ra rón rén. Ça n'a rien. Quelle mouche les a piqués? Quel malin pris. Cái kia mở map được kìa. Mở map được này. Chắc chắn đây là tổ của chó parkour. Parkour đấy. Mấy bộ parkour tuổi đéo hơn luôn. Tên nào? Nè. Theo mẹ đi sang cái kia mở map mà khó thế à? Thế này không ta? Mẹ đây nó còn trèo tường được cơ, chứ parkour là cái gì? À bên kia kìa. Ở đâu trên này đúng rồi mà. Không lên được, không lên được. Cái kia làm nào lên đấy được nhỉ? Hello, hello. Hello mạnh mèo. Ơ, chó nào nhỉ? Cái này nó không cho mình lên à? Mẹ chỗ này ghê vậy đấy. Ôi, đừng. Ai lại làm thế? Ở đây không à? Cái này là không cho leo. Mẹ ngay trên kia mà không leo lên được nhỉ? Bên này có chỗ nhảy không? Ở đây. Đây. Ô, tiền sử. Lắm chuyện quá. Đây con chim này.
Tele à? Tọt. Chứ mà đảo ghê thế này. Rồi, tôi chưa quen con này lắm. Chơi vài bữa là sẽ ok ngay thôi. Well done. Này, You are now a follower of Baphomet. Come to our ritual. mật khẩu là đứng thông Password thái. is the father of Các cái understanding. trường. Ngon. Backward the father. Ngon đấy. Ok. Ngày hôm nay thì mới tiếp cận con này cũng khá là ngáo ngáo. Ok. Rất mong anh em thông cảm. Rồi, khi làm combo chúng ta sẽ dừng lại đây anh em ạ. Rồi, anh em đợi vài phút tôi set up sang K2. Mời anh em.